Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là kỳ thi đấu hồn thanh niên đã chính thức được diễn ra trước sự chào sân cực kỳ hoành tráng của chiến đội Nhật Nguyệt Hoàng gia. Trong tập này, hãy xem Đường Môn và Sử Lai Khắc sẽ thể hiện như thế nào các bạn nhé. Bắt đầu với chiến đội Đường Môn, để che giấu thực lực, Hoắc Vũ Hạo đã quyết định một mình ra sân. Ban đầu không chỉ trọng tài mà toàn bộ khán giả đều thắc mắc vì sao tông môn này lại phái một người tàn tật ra sân. Tuy nhiên, sự kiên định cũng như sức mạnh mà Hoắc Vũ Hạo thể hiện ra đã khiến toàn trường kinh hãi. Hòn đá mài đao đầu tiên của hắn chính là chiến đội Địa Long Môn. Bằng cách sử dụng Tuyết Vũ Cực Băng Vực, Vũ Hạo đã đóng băng hàng loạt đối thủ, mặc cho những kẻ xấu số này chưa kịp hiểu chuyện gì đang diễn ra. Sau khi thắng 3 trận liên tiếp, rất nhiều người đã nhận ra Hoắc Vũ Hạo chính là quán quân kỳ đại tái lần trước, bởi thế mà phía dưới khán đài lại xôn xao không ngớt. Trước tình hình ấy, đội đối thủ đã trực tiếp cử ra người mạnh nhất, đó là một nữ nhân xinh đẹp tên Nam Thu Thu. Ngay từ khi trận chiến bắt đầu, nữ tử này không biết làm cách gì đã có thể khiến cực chí chi băng của Vũ Hạo tan chảy. Tuy nhiên ngay sau đó, hắn đã có câu trả lời, bởi cô nàng này đã phóng thích ra vũ hồn Yết Chi Long. Vừa xuất hiện, một cái lông chảo thật lớn đã chộp về phía Hoắc Vũ Hạo. Lúc này thì Nam Thu Thu hoàn toàn tự tin sẽ kết thúc chuỗi thắng này ở đây, nhưng cô ngàn vạn lần không ngờ tới hồn kỹ của mình vậy mà bị phá giải. Có thể nói, thua một người tàn tật là điều trước nay cô chưa từng nghĩ tới, quả là nỗi nhục lớn nhất trong đời. Thế nhưng, thứ khiến Thu Thu bực mình hơn cả là trước khi ra đòn quyết định thì cô đã hứa với Hoắc Vũ Hạo nếu ai thua thì phải gia nhập tông môn của đối phương. Đó mới là điều khiến cô gái này muộn phiền suốt một thời gian dài. Kế đến, sau khi Đường Môn giành chiến thắng áp đảo thì cũng đến lượt Thánh Linh Tông ra sân. Đối thủ của bọn họ là Thiên Đô Học viện. Hai tuyển thủ ra sân lần này vừa vặn đều có vũ hồn khắc chế lẫn nhau. Khoảnh khắc Nhật Nguyệt Trảm va chạm với luồng khói đen tà ác, vô số côn trùng nhỏ trên người tà hồn sư Thánh Linh Giáo đã lao về phía đối thủ, chỉ trong nháy mắt đã thôn phệ não của đối thủ và giành chiến thắng. Hiển nhiên, thủ đoạn độc ác khi trực tiếp ra tay hạ sát đối thủ của Thánh Linh Tông đã khiến tất cả mọi người phải sợ hãi cũng như phẫn nộ. Nhưng ở cái thế giới cường giả vi tôn này, thực lực mới là thứ quyết định tất cả. Đối diện với những lời mắng nhiếc chửi rủa của khán giả và chiến đội Thiên Đô, người đại diện bên phía Thánh Linh Tông vậy mà chỉ lạnh lùng lên tiếng. Dù sao cũng không có quy định không được lấy mạng đối thủ, nếu các ngươi có thực lực thì có thể ra tay hạ sát người của chúng ta. Câu nói này vừa dứt, Hoắc Vũ Hạo tim bỗng đập chậm lại một nhịp. Hắn rõ ràng không thể nhầm lẫn giọng nói này được, bởi người đại diện Thánh Linh Tông kia vậy mà lại là sư tỷ Mã Tiểu Đào bị mất tích bấy lâu nay. Cú sốc khi trơ mắt nhìn Đường Nhã bị khống chế, giờ lại thêm Mã Tiểu Đào đã khiến tinh thần của chiến đội Đường Môn bị đả kích rất lớn. Sau khi đội của Thiên Đô trực tiếp nhận thua thì rốt cuộc sự chú ý của khán giả rất nhanh chuyển về phía sàn thi đấu. Sức hút lớn không thua kém gì Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư, đương nhiên chính là Sử Lai Khắc. Dưới sự lãnh đạo của gương mặt mới Vương Thu Nhi thì chiến đội Sử Lai Khắc lần này đem đến cho khán giả sự tò mò rất lớn. Đối thủ của bọn họ đến từ Thiên Giáp Tông. Trong trận đấu đoàn đội, 7 người đã thi triển ra võ hồn dung hợp kỹ, thất vị nhất thể, khiến cho hầu hết người xem đều cho rằng chuỗi thắng liên tiếp của Sử Lai Khắc lần này sẽ chấm dứt. Thế nhưng, tất cả đã coi thường khả năng lãnh đội của Vương Thu Nhi. Chỉ trong vòng vài lần hô hấp, chiến thuật đã được phân bố cho các thành viên, lấy Thu Nhi làm trung tâm, cả đội như một mũi tên lao đến phá vỡ tấm khiên vững chắc do thất vị nhất thể hình thành. Có thể nói trong toàn bộ quá trình chiến đấu, Vương Thu Nhi biểu hiện đúng là cực kỳ cường hãn, nhưng trên thực tế, chân chính quyết định thắng bại của trận đấu này không phải là nàng mà là hai người đồng bạn ở sau lưng nàng. Có thất bảo lưu ly tháp tăng phúc toàn diện khiến cho trong nháy mắt Thu Nhi có tu vi như thất hoàn hồn thánh. Còn có vũ hồn thần kỳ thời quang nhiễm chung của Tào Cẩn Hiên làm thời gian thay đổi, nghịch chuyển kỹ năng của đối thủ, cho nàng đầy đủ thời gian để phát lực. Nếu không, cho dù Vương Thu Nhi có mạnh mẽ như vậy, cũng không thể dễ dàng lấy sức một mình đấu với thất vị nhất thể tổ hợp kỹ. Sự phối hợp của bọn họ đã tiến bộ hơn rất nhiều so với lúc đánh với Sử Lai Khắc thất quái. Cho dù là lực chiến đấu của từng cá nhân hay là lực chiến đấu đoàn đội cũng đã mạnh hơn trước rất nhiều, hoàn toàn giống như là một chỉnh thể lấy Vương Thu Nhi làm hạch tâm. Trận chiến này đã để lại trong lòng các đội thi những dấu ấn khó phai. Hoắc Vũ Hạo cũng phải thầm thán phục một chiến thắng mang đậm phong cách của Vương Thu Nhi lần này. Hắn thật sự phải cầu phúc, mong rằng Đường Môn sẽ không gặp phải Sử Lai Khắc quá sớm. Đến đây thì cũng hết tập 75 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ có gì? Đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.